Xin chào cả nhà nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Hoa Đỗ Cuộc Sống Séc các bạn ơi. Hôm nay thì mình có xuất hiện trong một cái bộ dạng chung là không được ok lắm. Tại vì là mình đang bị mắc Covid các bạn ạ. Mình cũng mới phát hiện ra cái Covid này được khoảng hơn một tuần nay các bạn nhé. Và mình đang trong quá trình điều trị. Tình trạng Covid của mình thì nó cũng tiến triển tốt hơn một chút rồi. Tuần trước khi mà mình bị Covid phát ra thì nó khá là nặng. Và mình tính là mình sẽ cách ly ở nhà, vì là ở bên này các cái bệnh viện dường như là nó đều bị quá tải các bạn. Và những trường hợp mà khẩn cấp cấp cứu thì phải là rất là nặng thì mình mới có thể gọi là cấp cứu để vào bệnh viện được. Và mình cũng đã cố gắng trong khoảng một tuần thời gian đầu để điều trị tại nhà, uống thuốc rồi cũng các cái biện pháp để phòng chống, nhưng mà nó không được ok lắm nên mình đã bị nặng hơn ấy. Nó bị biến chứng nặng hơn và mình đã phải gọi đến cấp cứu và vào trong cái bệnh viện đó các bạn. Lúc đầu tiên thì mình không nghĩ là mình sẽ được nhập viện đâu, bởi vì là các cái trường hợp là nó phải cực kỳ nặng luôn các bạn ạ. Vì là nó quá tải các cái giường bệnh ấy, và người ta cũng không dám tiếp nhận thêm. Nhưng mà cũng may mắn là cái lúc mà mình xin lỗi, lúc mà mình bị vào cấp cứu nó nặng ấy, thì buổi trưa hôm đấy là mình vào, và đến buổi chiều thì họ tiếp nhận và họ đồng ý là cho mình sẽ vào nhập viện và điều trị Covid theo phác đồ điều trị Covid của họ ấy các bạn. Và thực sự đấy là một cái điều rất là may mắn các bạn. Mình điều trị được khoảng một tuần, nằm bệnh viện được một tuần thì nó cũng tiến triển tốt hơn được một chút. Và các bác sĩ tiến hành là cho mình về để điều trị tại nhà. Tại vì là thường cái Covid này nếu như mà nó nặng, biến chứng thì người ta mới điều trị lâu. Còn như trường hợp của mình thì nó cũng ở mức độ bình thường, nên khi nó thuyên giảm thì là các bác sĩ cho mình về lại nhà để mình có thể uống thuốc theo cái phác đồ điều trị của bác sĩ đưa ra các bạn. Cái thời gian đầu tiên mà khi mà mình bị Covid thì thực sự là mình cũng không biết đâu. Mình vẫn đi làm bình thường. Đến một hôm thì mình cảm thấy nó ho tăng dần, và mấy ngày hôm sau thì mình ho nhiều hơn, và bắt đầu mình xin nghỉ ở chỗ làm. Mình nghỉ khoảng một tuần, bắt đầu là mình cảm thấy nó ho nặng hơn, ho nhiều hơn đấy các bạn. Và cái cảm giác của mình lúc đấy là nó gần như kiệt sức rồi. Nó không còn khỏe như những cái ngày bình thường mình làm nữa. Và và cái lúc đấy thì mình bắt đầu cảm thấy nó mệt dần cái sức đi. Và khi mình sang tuần tiếp theo, tuần thứ 2 thì bắt đầu là mình cảm thấy nó nặng nề hơn. Và mình mới tiến hành test cái Covid đấy các bạn. Mình mua cái vật dụng và mình về mình thử test. Thì khi mình test thì nó nó khá là nó cũng đơn giản thôi. Mình chỉ cho cái dụng cụ test vào trong họng mình, sâu trong họng mình, xong mình test bằng cái nước bọt đấy các bạn. Và nó hiện lên một vạch thì đồng nghĩa với việc là mình bị âm tính với Covid. Và mình cũng chỉ nghĩ là hay là do thay đổi thời tiết bình thường thì mình bị cái triệu chứng như thế thôi. Nhưng mà thêm một tuần nữa thì mình không cảm thấy ok. Và chính thức là càng ngày cái đường thở của mình nó càng rất là khó khăn, và mình ho nhiều hơn, và cái tình trạng thở của mình nó rất là khó. Xong rồi đến một cái buổi sáng đấy thì thực sự là mình không thể khó thở nữa, nó rất là khó thở. Và mình đã tiến hành là nhờ bạn bè có thể gọi đến cái chỗ nào, bệnh viện nào mà nó có thể tiếp nhận mình cái trường hợp mà mình cấp cứu với các bạn. Thì cũng rất là may là khi mình đăng tin lên ở một cái trang của những người Việt Nam mình tại Séc, tại Cộng hòa Séc bên này các bạn, thì có rất là nhiều người đã quan tâm và cũng cố gắng muốn giúp đỡ mình.
Nhưng có những người ở xa và có những người ở gần thì người ta cũng cố gắng để xem có ai có thể trợ giúp được không. Và mình rất là may mắn là cũng có rất là nhiều người đã gọi điện đến và có thể giúp đỡ cho mình ấy các bạn. Và mình rất là biết ơn những cái điều đấy. Vì trong những lúc khó khăn như thế này thì những cái người Việt Nam của mình ở bên này, họ rất là đồng hành cùng nhau và tương trợ lẫn nhau, giúp đỡ lẫn nhau. Và họ cũng không quản những cái khó khăn để có thể giúp đỡ mình vượt qua được cái hoạn nạn như này. Và may mắn là mình cũng có được một em làm cùng, em ấy có quen biết ở bệnh viện và em ấy đã gọi điện trực tiếp đến cho bệnh viện và xin cái cấp cứu với các bạn. Và may mắn là mình đã được cấp cứu kịp thời. Lúc mình vào thì trong cái tình trạng là cũng là rất là khó thở, nhưng mà vì là các bác sĩ nói là cái bệnh Covid này thì nó sẽ phát nặng đối với những người mà có cái bệnh nền đấy các bạn. Và cũng may rằng là cái cơ thể của mình nó không có bệnh nền gì quan trọng, cho nên là nó không vấn đề gì. Nên là khi mình vào điều trị thì bác sĩ cấp cứu. Trong tình trạng cấp cứu xong thì đến buổi chiều thì bắt đầu là mình được nhập viện và mình điều trị 1 tuần theo phác đồ của bệnh nhân Covid. Và mình dần dần mình cảm thấy nó tiến triển hơn rất là nhiều và mình cảm thấy rất là may mắn. Thực sự là trong những cái hôm mà mình có bị Covid đấy các bạn, nó cũng có khá là nhiều các cái triệu chứng nó xen lẫn nhau. Mình chỉ sốt có một buổi thôi, một buổi mình sốt thì là nó chỉ sốt về buổi chiều, và cái cơn sốt đấy mình uống thuốc ấy, nó cũng cắt rất là nhanh và mình chỉ có duy nhất một lần sốt đấy thôi, nhưng mà nó lại ho khá là nhiều, và nó dẫn đến hiện trạng là bị tức ngực ấy. Và cái tức ngực của mình thì nó kéo theo rất là nhiều thứ, đó là các cái cơ bụng, rồi các cái cơ vai, rồi nói chung là toàn bộ cơ thể mình nó đi vào cái tình trạng rất là mệt mỏi. Đấy, cái triệu chứng này nó không thể là chủ quan được các bạn nhé. Và thực sự là khi mà mình trải qua cái hiện trạng của cái Covid này thì mình mới thấy được rằng là nó rất là đáng sợ đấy các bạn. Nó cũng không phải là dễ mà để cho mình chủ quan được. Cho nên là mong rằng các bạn hãy giữ gìn cái sức khỏe của mình hơn, chú ý khẩu trang, sát khuẩn và tuân thủ hết những cái biện pháp phòng tránh của Covid ấy, để mình không bị mắc phải nó. Bởi vì mắc phải nó thì là cũng là một cái rất là buồn, đó là cái sức khỏe của mình nó giảm cũng rất là nhanh đấy các bạn nhé. Trong cái thời gian mà mình nằm ở bệnh viện đây á, mình có đọc cái tin tức của một cái bạn thanh niên mà 34 tuổi, hình như là sinh sống tại Đức các bạn. Và thực sự là mình rất là đáng buồn, và đầu tiên mình cũng rất là sợ, bởi vì là bạn ấy cũng không có bệnh nền, cũng không có triệu chứng gì quá nhiều. Và cái sự chủ quan đó là bạn ấy nghĩ rằng bạn đấy nó còn trẻ. Cái Covid thì nó khó có thể, nói chung là khó có thể bị. Đấy là cái suy nghĩ của bạn ấy. Nhưng mà sau một thời gian cũng giống như mình vậy, cũng chống chọi với nó khoảng 2 tuần, xong đến tuần thứ 3 thì nó nặng hơn. Và khi nó bắt đầu biến chứng rồi thì thực sự là nó rất là khó. Và thực sự là bạn ấy đã không may mắn là bởi vì bạn ấy đã không qua khỏi được. Và ở cái độ tuổi 34 là một cái độ tuổi cũng đáng cảnh báo các bạn nhé. Con số tuổi nó cũng rất trẻ, chứ không phải là cao, hoặc là bạn ấy cũng không có bệnh nền gì đâu nhé. Nên là thực sự là nó cũng là một cái hoang mang cho mọi người. Và thông qua đây thì mình cũng muốn cảm ơn đến tất cả những cái người bạn bè, kể cả những người quen biết hay những người không quen biết đến mình, nhưng mà khi biết được cái hiện trạng mà mình bị Covid và mình bị tình trạng nặng như thế, mọi người rất là quan tâm, thì mình rất là cảm ơn các bạn và biết ơn các bạn về những cái lần như thế này, và thêm trân trọng hơn được cái sức khỏe của mình các bạn ạ. Và mong rằng cho các bạn sẽ phòng chống được cái Covid này thực sự tốt, để cho nó không ai bị mắc bệnh Covid giống như mình nữa. Và càng ngày thì cái bệnh Covid này nó càng được đẩy lùi nhanh chóng, và nhất là có cái vaccine để điều trị nó cho an toàn các bạn ạ. Và video của mình đến đây là kết thúc các bạn nhé. Mong rằng cái chia sẻ của mình nó sẽ có cái ý nghĩa hơn cho các bạn, để các bạn có thể có cái suy nghĩ
sâu xa hơn về cái Covid này và các bạn sẽ phòng chống nó thật tốt hơn các bạn nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo các bạn nhé.